Rất vui được gặp lại các bạn trong video hôm nay. Chúng ta có lẽ đều biết, đối với những đứa trẻ được sống trong thời điểm này, chúng được tiếp xúc với máy tính bảng, điện thoại di động từ nhỏ. Thế nhưng với những ai được sinh ra cách đây 10 đến 20 năm về trước, thì đồ chơi thời ấy chỉ đơn giản lắm. Các bạn có còn nhớ đó là những món đồ chơi gì không nhỉ? Chắc chắn như bạn đã từng oanh oanh, liệt liệt khi sở hữu những món đồ chơi vốn chẳng quá cầu kỳ, hiện đại, nhưng chúng trở thành một ký ức khó quên với biết bao người được sinh ra thời ấy. Mặc dù vậy, theo thời gian thì chúng đã bị cấm mua bán sử dụng do mang lại nguy hiểm cho những đứa trẻ ngày nay. Trước khi đến với video, bạn hãy comment ngay phía dưới cho em Min biết bạn đang mê mẩn món đồ chơi nào nhé. Bây giờ thì hãy cùng thế giới hôm nay khám phá những món đồ chơi bị cấm ở Việt Nam gắn liền tuổi thơ 8X 9X nhé. 5. Súng pháo diêm. Đầu tiên trong danh sách này chính là súng pháo diêm. Chắc hẳn các bạn nam 8X 9X không xa lạ gì với món đồ chơi này đúng không nào? Nhất là những bạn ở vùng nông thôn. Ai đã từng sở hữu một khẩu súng hoành tráng này thì điểm danh trong phần bình luận nhé. Súng pháo diêm được xem là món đồ chơi yêu thích của trẻ nam. Chúng được làm hoàn toàn bằng nhựa cùng với các vỉ đạn pháo diêm. Cầm cây súng trên tay, chỉ chóe bắn nhau với tiếng nổ đanh, vang, bốc khói, không gây sát thương, trông cực kỳ ngầu các bạn nhỉ. Đặc biệt là những bạn nào ao ước sau này trở thành quân nhân thì không cần bàn cãi nhiều cái cảm xúc cầm khẩu súng này trên tay, bao auto ngầu đúng không nào? Trên thực tế, súng pháo diêm đã bị cấm lưu hành vì nó được xếp vào loại đồ chơi bạo lực và có thể sẽ gây nguy hiểm cho các bé khi sử dụng chơi, cũng như dọa người xung quanh. Hiện tại nếu bạn nào sử dụng thì cha mẹ có thể bị phạt tiền đấy nhé. Nhưng thực sự trước khi bị cấm thì nó quả là một món đồ chơi mà bất kỳ trẻ nam nào cũng thích có. Nếu bạn đã được chơi món này, hãy comment ngay phía dưới để chia sẻ nhé. 4. Súng nước. Súng nước sẽ là món đồ chơi thứ hai được gọi tên trong video hôm nay và hiện tại cùng chung số phận với súng pháo diêm, nó đã bị cấm sử dụng ở Việt Nam và những hình ảnh về nó chỉ còn trong ký ức của những bạn thuộc thế hệ 8X 9X. Món đồ chơi này rất được trẻ em các vùng miền yêu thích. Không biết các bạn ngày xưa chơi loại súng này như thế nào? Còn với admin, nó chẳng những là đồ chơi mà còn là vũ khí chiến đấu tựa như game đối kháng ấy. Cả bọn chia làm hai phe bắn nhau, bên nào ướt nhiều hơn, bên ấy thua. Chắc hẳn như bạn cũng đã chơi trò này. Tuy trò chơi này rất vui, nhưng hậu quả để lại thì các bé chơi trò này bị ướt bẩn quần áo, cũng sẽ dễ bị bố mẹ mắng phạt đấy nhé. Tuy nhiên, ngày nay theo quyết định 88/2000, quyết định Bộ Thương mại, thì súng bắn nước, hơi nước, súng bắn phát quang hoặc bắn gây tiếng nổ là đồ chơi bị cấm. Vì vậy, trường hợp bạn cho trẻ sử dụng súng bắn nước thì sẽ phải nhận mức phạt từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng. Thế nhưng việc cấm sử dụng món đồ chơi này lại là một việc rất chính xác. Bởi nhiều súng thủ đã có sự cải tiến, nâng cấp cho súng rất đáng quan tâm. Bởi thay vì dùng nước sạch, họ đã dùng nước mắm, nước tương và có cả nước tiểu để trừng phạt lẫn nhau. Vậy theo bạn, việc cấm sử dụng súng nước có nên hay không? 3. Kiếm nhựa. Có lẽ ngày nay với quá nhiều món đồ chơi công nghệ hấp dẫn mà trẻ em không còn mấy mặn mà với những thanh kiếm nhựa đầy màu sắc. Còn đối với tuổi thơ 8X 9X là giai đoạn gắn liền với thời kỳ hoàng kim của các phim kiếm hiệp và hoạt hình siêu nhân. Ăn theo các bộ phim này, kiếm nhựa cũng trở thành một trong những món đồ chơi hot nhất lúc bấy giờ. Điều này không mấy khó hiểu, bởi vì bên trong mỗi cậu bé, cô bé khi ấy đều có một người hùng khao khát được trừ gian diệt bạo, muốn cầm kiếm để hành hiệp trượng nghĩa. Và từ những bộ phim kiếm hiệp kim dung như Tiếu ngạo giang hồ, Anh hùng xạ điêu khiến cho mọi đứa trẻ phải sở hữu một cây kiếm để tung hoành giang hồ. Nếu ngày nay trẻ em chủ yếu đánh trận trên thế giới ảo của các loại game thì top 8X 9X chúng ta ngày xưa chơi đánh trận thật nhé. Có chủ tướng, có quân lính và vũ khí là tất nhiên là những thanh kiếm nhựa rồi. Một tuổi thơ sôi nổi và không kém phần dữ dội đúng không nào các bạn 8X 9X? Ngày xưa là thế, nhưng giờ nếu mua bán, sản xuất kiếm nhựa, bạn sẽ ăn phạt lên tới 10 triệu lần đấy. 2. Pháo. Trẻ em ngày nay làm gì biết được cảm giác hồi hộp khi cầm cây nhang châm ngòi một viên pháo nổ mỗi dịp xuân về Tết đến. Cái cảm giác khi viên pháo nổ tung với bao nhiêu xác pháo bay có lẽ chỉ còn trong ký ức của những bạn 8X 9X chúng ta mà thôi. Ngày nay thì các bạn nhỏ chủ yếu nghe tiếng pháo nổ từ các thiết bị điện tử. Thú thật đi, ngày xưa các bạn có từng chơi pháo hay không? Pháo ngày xưa cũng đa dạng đủ chủng loại, từ pháo bông tóe lửa, pháo diêm, pháo lợn, pháo tét vân vân. Nhưng nhớ nhất có lẽ là pháo siêu nhỏ, còn gọi là pháo chuột. Nó rất nhỏ và chúng ta hay mang theo cây nhang để đốt. Mỗi lần chơi một viên thôi chứ không chơi nguyên phanh, vì nó nổ hết rất nhanh thì không còn gì để chơi.
Những màn chơi pháo trẻ trâu thời ấy cũng là kinh khủng nhất. Có thể nhắc lại để xem thời đó có bạn nào chơi dại hoặc là nạn nhân trò đùa dai của bọn con trai. Đó là dùng pháo chuột, châm lửa rồi bỏ vào túi quần áo của bạn, hay đặt pháo lên phân bò và khai hỏa, vân vân. Nhưng ngày xưa ấy nay còn đâu, vì hiện tại pháo đã bị cấm dưới mọi hình thức. Và theo Nghị định số 167/2013, Nghị định Chính phủ, việc sử dụng các loại pháo mà không được phép bị phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng. Sản xuất, tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo, thuốc pháo bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng. Và cho em Miên hỏi, tuổi thơ dữ dội của bạn đã từng một lần chơi pháo chưa? Nếu có, comment ngay phía dưới, bạn nào đã chơi pháo gì, xem nó có bị cấm không nhé. Một, súng bi nhựa tròn. Cuối cùng trong danh sách những món đồ chơi bị cấm ở Việt Nam gắn liền tuổi thơ dữ dội của 8X 9X chính là súng bi nhựa tròn. Khi mà súng pháo diêm bị tuyệt chủng vì lệnh cấm, súng bi nhựa tròn nổi lên như một vũ khí lợi hại cho các cao bồi nhí. Và giá khá đắt so với thời đó. Loại súng này có nguồn gốc từ nước ngoài, được nhập vào Việt Nam qua đường lậu với giá dao động từ 30.000 đồng đến 500.000 đồng, tùy vào mẫu mã, kích thước và quan trọng hơn là chức năng. Súng bắn càng đau có giá càng đắt, nhưng khẩu súng bằng nhựa được làm giống y như súng thật, chỉ kích cỡ nhỏ hơn và đạn bắn là những hạt nhựa tròn nhỏ với khoảng cách 3 mét trở lại. Đạn nhựa từ súng này có thể găm dính vào tấm xốp, thế nên nó hoàn toàn có thể gây hại đến da thịt con người. Thực tế là đã có không ít trẻ em bị mù mắt do bị loại súng đồ chơi bắn đạn nhựa này bắn trúng. Nó được cho là còn nguy hiểm hơn cả pháo nổ. Mặt hàng đã bị nghiêm cấm toàn diện từ nhiều năm nay tại Việt Nam. Do những tác động của súng đồ chơi tới trẻ em, nên theo điểm C, khoản 1, điều 10, Nghị định 167/2013 Nghị định Chính phủ, người nào có hành vi cho trẻ sử dụng các loại đồ chơi nguy hiểm bị cấm sẽ bị phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng. Hãy chia sẻ với chúng tôi về những món đồ chơi mà bạn yêu thích và nhớ nhắc thời sự nhi của mình đi nào. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.